vi tháng 2 âm lịch tài lộc về đâu và chúng ta cần phải lưu ý điều gì? Quảng Tòng hôm nay lại tiếp tục chia sẻ nhanh về yếu tố thiên thời, yếu tố về phong thủy và tử vi trong cái tháng 2 âm lịch này. Đầu tiên thì về yếu tố phong thủy thì ngôi sao nhất bạch, tài lộc bay về giữa trung cung của ngôi nhà. Cho nên về yếu tố phong thủy thì ngôi nhà và văn phòng của chúng ta vị trí chính giữa nhà thì rất là tốt ha, là ngôi sao nhất bạch. Như vậy thì chúng ta sẽ có 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Như vậy là ngôi sao Cửu Tử là bay về trong cái phía đông nam của ngôi nhà và văn phòng. Cho nên chúng ta có thể đặt 9 cái bông hoa hồng màu đỏ, hoặc là những cái vật phẩm màu đỏ, hoặc là những cái bình hút tài lộc màu đỏ đặt về phía đông nam của ngôi nhà hoặc văn phòng, để chúng ta khơi gợi, chúng ta kích động, để chúng ta thu hút cái tài lộc, cái khí tài lộc trong cái tháng 2 âm lịch này. Cái ngôi sao Cửu Tử là một ngôi sao về may mắn, về tài lộc và cũng là về cái đào hoa trong cái ngôi nhà của mình. Đó là ở hướng đông nam. Rồi, và chúng ta cũng cần phải lưu ý là ở hướng của ngôi sao Ngũ Hoàng là ở hướng nam. Vậy là trong cái tháng 2 âm lịch này, cái hướng nam chúng ta cần phải để yên, hoặc chúng ta treo cái sâu đồng tiền lục đế là 6 đồng để chúng ta hóa giải cái ngôi sao Ngũ Hoàng. Đặc biệt là những ngôi nhà nào mà hướng nam, thì cái ngôi sao Ngũ Hoàng này nó bay về cửa thì như vậy là rất là căng thẳng. Tại vì ngôi sao Ngũ Hoàng là chủ về đại sát, về khó khăn, về trắc trở, về tai nạn vân vân, nó rất là xấu. Cho nên chúng ta có thể treo cái đồng tiền lục đế là gồm có 6 đồng tiền nhỏ, chúng ta đem treo ở chỗ đó để chúng ta hóa giải cái khí xấu đi. Đó là về yếu tố phong thủy, thì chúng ta chỉ cần lưu ý hai cái điểm đó là chúng ta kích tài lộc và hóa giải sát khí. Đó là về yếu tố phong thủy ha. Quảng Tòng nhắc lại, hướng đông nam chúng ta cần kích cái ngôi sao Cửu Tử, và cái hướng nam thì chúng ta cần hóa giải cái ngôi sao Ngũ Hoàng, ngôi sao xấu. Đó là về cái yếu tố phong thủy trong cái tháng 2 âm lịch. Tiếp theo là về yếu tố tử vi. Yếu tố tử vi thì trước tiên Quảng Tòng muốn nhắc anh chị chúng ta cần phải lưu ý. Đối với những anh chị em ngày mùng 8 là chúng ta dâng cúng sao La Hầu, ngày 18 chúng ta cúng sao Kế Đô, ngày 15 chúng ta cúng sao Thái Bạch, ngày 19 chúng ta cúng sao Thổ Tú. Đó là những cái ngôi sao xấu nhất mà chúng ta có thể cúng sao. Còn những cái ngôi sao khác thì thôi, chúng ta có thể không cần cúng cũng được. Đặc biệt lưu ý là đối với lại 3 tuổi Tam Tai Hợi Mão Mùi thì chúng ta cần phải cúng Tam Tai trong cái ngày 11, xoay bàn cúng về hướng đông nam. Thì cái vấn đề cúng Tam Tai này Quảng Tòng đã chia sẻ rất là cụ thể, rất rõ ràng rồi ha. Chúng ta lưu ý thêm là ngày 11 âm lịch cũng là cái ngày thiên xá, là ngày mà trời ban ân xá tội. Cho nên chúng ta có thể cúng trả nợ thiên khối, trả nợ tào quan, cầu an, cầu siêu. Nói chung là cầu cúng, cầu nguyện gì tất cả đều tốt, vì đây là ngày mà trời ban ân xá tội. Đối với cái ngày này thì Quảng Tòng khuyên anh chị nên cúng trả nợ thiên khối và cúng Cửu Huyền Thất Tổ ha, để cầu nguyện cho Cửu Huyền Thất Tổ được sớm siêu sanh tịnh độ. Rồi ngày mùng 10 là ngày vía thần tài, ngày mùng 8, 18, 28 vào giờ ngọ là vía mẹ Diêu Trì, ngày mùng 9, 19, 29 là ngày của vía mẹ Quan Âm. Đó là những cái ngày mà chúng ta cần phải lưu ý trong cái tháng 2 âm lịch này. Rồi tiếp theo là về yếu tố tử vi, thì cái tháng 2 là tháng Mão. Tháng 2 là tháng Mão mà năm 2025 này lộc tại Mão. Cho nên trong cái tháng 2 âm lịch này, tất cả anh chị chúng ta muốn làm những cái gì, muốn đầu tư những cái gì thì chúng ta hãy làm những cái việc gì, khai trương, mở hàng gì đó chúng ta hãy làm ha. Tại vì ngôi sao Lộc Tồn tháng 2 này là tháng mà chúng ta có lộc. Chỉ là có người nhận được nhiều hay là có người nhận được ít thôi. Người mà nhận nhiều được nhất đó là tuổi Hợi, tuổi Mão, tuổi Mùi và tuổi Dậu, là những cái tuổi mà tam hợp. Tuất và Mão là nhị hợp, còn tuổi Dậu là tại vì tuổi Dậu thì đối với lại cung Mão, cho nên tuổi Dậu chúng ta đi ra ngoài thường xuyên thì chúng ta sẽ nhận được cái ngôi sao Lộc Tồn này. Vậy là chúng ta cần phải lưu ý là tháng 2 Mão này là tháng của Lộc Tồn, là tháng tốt nhất trong cái năm 2025 này, chúng ta cần phải lưu ý.
Đặc biệt trong cái tháng 2 này chúng ta cần phải thêm lưu ý nữa là những cái chuyện mà xấu, lôi thôi ở đâu đem đại. Chúng ta cần phải lưu ý cái điểm này. Chúng ta nếu như tránh được thì tránh. Và cái ngôi sao điếu khách, ngôi sao chủ về gia trạch bất an và không có nên tham gia vào cờ bạc, thì chúng ta sẽ nhận được cái ngôi sao lộc tồn bác sĩ này rất là tốt. Và sức khỏe thì chúng ta cần phải lưu ý ở vị trí mũi, mặt và ngón tay. Đó là những cái yếu tố mà chúng ta cần phải lưu ý. Quảng Tâm nhắc lại ha, lộc tồn rất là tốt trong cái tháng 2 này. Đối với lại tuổi Hợi, tuổi Mão, tuổi Mùi, tuổi Tuất, tuổi Dậu thì chúng ta nên thường xuyên đi ra ngoài nhiều hơn. Về tiếp theo thì chúng ta cần phải lưu ý về ngôi sao là cái gia trạch bất an. Gia trạch bất an không nên tham gia vào tứ đổ tường. Rồi những cái chuyện mà lôi thôi, chuyện xấu ở đâu đem lại thì chúng ta tránh được thì chúng ta nên tránh, còn tránh không được thì chúng ta cũng nên nhẫn nhịn cho qua, để cho cái tháng 2 nó được tốt đẹp, được bình an, được hạnh phúc, được may mắn. Đó là những cái yếu tố thiên thời mà Quảng Tầm muốn chia sẻ nhanh đến với anh chị. Rồi Quảng Tầm chúc cho anh chị chúng ta một tháng 2 này thiệt là bình an như ý. Xin chào và hẹn gặp lại ở những cái video tiếp theo.